bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu đến các bạn dòng máy khoan bê tông 2 chức năng sử dụng pin 12V của Makita. Model của máy là HR166DZ các bạn nhé. Thì đây là cái model này là chỉ bao gồm thân máy và tay cầm thôi chứ các bạn nhé. Thì máy này là khoan bê tông 2 chức năng, gồm có chức năng khoan sắt 10 ly và khoan bê tông là 16mm các bạn nhé. Thì máy này sử dụng động cơ không chổi than, pin 12V. Máy bao gồm là thân máy và đi kèm theo máy là hộp giấy các bạn nhé. Rồi, tôi xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu các bạn yêu thích kênh của chúng tôi, xin các bạn đăng ký subscribe bên dưới để ủng hộ chúng tôi các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.